Lúc nào người ta cũng nói là Iran có nhiều dầu mỏ, Iran trữ lượng dầu mỏ thế nọ thế kia, Iran còn có nhiều khoáng sản nữa. Nhưng liệu người dân Iran có thực sự giàu có và sung túc hay không? Và đặc biệt so sánh với Việt Nam của chúng ta thì sao? Trước tiên, trước mắt bạn chính là bản đồ thế giới. Iran nằm ở đâu? Iran chúng ta vẫn gọi đầy đủ là Cộng hòa Hồi giáo Iran. Đây là một quốc gia rộng lớn ở Tây Á với diện tích khoảng 1,6 triệu km vuông, tức lớn khoảng 5 lần Việt Nam. Vị trí của Iran thì siêu chiến lược, phía bắc giáp với biển Caspi. Biển Caspi thực chất là một hồ nước mặn khổng lồ chứa đầy dầu khí. Phía nam là vịnh Ba Tư và vịnh Oman, nơi mà hàng ngày hàng triệu thùng dầu được vận chuyển qua eo biển Hormuz, con đường huyết mạch của dầu mỏ toàn cầu. Nếu cái eo này bị chặn lại thì giá dầu thế giới sẽ vọt lên trời. Iran còn có biên giới giáp với 7 nước khác nhau, đó là Pakistan, Afghanistan ở phía đông, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia ở phía bắc, Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq ở phía tây. Địa hình thì rất là đa dạng, có sa mạc rộng mênh mông, nóng bỏng như lò lửa, có dãy núi Zagros cao chót vót, nơi tuyết phủ quanh năm, và có cao nguyên ở giữa, nơi dân cư đông đúc, với thủ đô Tehran, thành phố khoảng hơn 9 triệu dân nằm ở chân núi Alborz, tức là thành phố này có quy mô kiểu như Hà Nội. So sánh với Việt Nam thì địa lý của Iran khác biệt hoàn toàn. Việt Nam ta nằm ở Đông Nam Á, hình chữ S dài dọc Biển Đông, giáp Trung Quốc, Lào và Campuchia. Chúng ta có đường bờ biển dài hơn 3.000 km và đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa lớn bậc nhất của châu Á. Tất nhiên cũng phải nhắc đến cả đồng bằng sông Hồng nữa. Nếu như Iran là một quốc gia rất khô hạn, nhìn thuần túy về mặt nông nghiệp, khoảng 90% lãnh thổ là sa mạc, bán sa mạc hoặc cao nguyên khô, chỉ xấp xỉ 10% diện tích đất đai có thể canh tác được, thì Việt Nam hoàn toàn ngược lại. Điều này khiến Iran không thể làm giàu bằng nông nghiệp, cũng không có lợi thế như những vùng đồng bằng châu thổ ở Đông Nam Á. Nhưng bù lại, bởi vì họ có một địa chất cực kỳ đặc biệt, họ có một vị trí cực kỳ đặc biệt, thì nó đã biến nước này đúng là ngồi trên một kho tài nguyên khổng lồ. Họ đang sở hữu trữ lượng dầu thô lớn thứ 3 trên thế giới, chiếm hơn 9% tổng trữ lượng toàn cầu, tức là chỉ xếp sau Venezuela ở vị trí số 1 và Ả Rập Xê Út ở vị trí thứ 2. Về khí đốt tự nhiên, Iran thậm chí còn đứng thứ 2 trên thế giới, chỉ sau một nước, đó là nước Nga. Không chỉ dầu khí, Iran còn là cường quốc khoáng sản đúng nghĩa. Nước này được ghi nhận có hơn 68 loại khoáng sản khác nhau, trong đó nổi bật đặc biệt là kẽm, đứng đầu thế giới về trữ lượng. Ngoài ra còn có đồng, sắt, vàng, chì, chrome, mangan. Nếu không bị cấm vận, riêng cái việc khai thác và bán khoáng sản đã đủ để biến Iran trở thành một trung tâm công nghiệp nặng ở Trung Đông. Hãy nói cụ thể hơn và chi tiết hơn về dầu mỏ. Dầu mỏ chính là tiền tươi mỗi ngày. Trước các lệnh trừng phạt, Iran từng xuất khẩu trên 2,5 triệu thùng dầu mỗi ngày. Hiện nay dù bị siết chặt, họ vẫn xuất khẩu được khoảng 1,5 đến 2 triệu thùng dầu mỗi ngày, chủ yếu sang Trung Quốc thông qua các kênh gián tiếp. Giả sử như giá dầu trung bình là 75 đô la Mỹ một thùng thì xuất khẩu như vậy, doanh thu dầu thô mỗi ngày của Iran rơi vào khoảng 112 cho đến 150 triệu đô la Mỹ và một năm tương ứng từ khoảng 40 cho đến 55 tỷ đô la Mỹ. Tức là chỉ riêng bán dầu thô thôi, chưa tính khí đốt và khoáng sản đã là một con số khổng lồ. Đây là lý do vì sao Iran vẫn sống được dù bị cấm vận nặng nề suốt nhiều thế kỷ. Giả sử mà Việt Nam có 1,5 triệu thùng dầu mỗi ngày cho Iran thì cái việc chúng ta xây những công trình như là cao tốc Bắc Nam hoặc là xử lý những cái dự án nữa phải nói là thoải mái, không cần nghĩ. Nói cách khác, Iran đang ngồi ở trên nguồn tiền mà Việt Nam phải lao động, sản xuất, xuất khẩu hàng trăm triệu tấn hàng hóa thì mới có được, trong khi họ chỉ cần đào dưới lòng đất lên là đã có được rồi. Bây giờ thì hãy vào câu chuyện chính, đó là Iran giàu hay là Iran nghèo. Giàu nghèo thì cần những con số thống kê và cũng phải hiểu về dân số của họ để lấy GDP chia ra cho dễ hiểu. Thì tính đến đầu năm 2026, Iran có dân số khoảng 92 cho đến 93 triệu người. Thì nước này thường xuyên đứng ở trong nhóm khoảng thứ 17 trên thế giới về quy mô dân số và là một trong những quốc gia đông dân nhất ở châu Á, kém Việt Nam khoảng chục triệu người. Người Ba Tư chính là nhóm lớn nhất, chiếm phần lớn dân số và cũng là nhóm có văn hóa, có ngôn ngữ chi phối cuộc sống tại Iran. Người Ba Tư thì nói tiếng Ba Tư, ngôn ngữ chính thức của nước này. Ngày xưa Iran được gọi là nước Ba Tư. Ngoài ra còn có những nhóm dân tộc khác như là người Kurd và những nhóm nhỏ hơn như người Ả Rập, người Armenia. Những cái nhóm này thì vẫn giữ những bản sắc văn hóa riêng biệt và thường nói thêm ngôn ngữ riêng ngoài tiếng Ba Tư. Về tôn giáo thì chúng ta nhìn vào đất nước Iran, nhìn vào cách họ ăn mặc cũng hiểu rồi. Phần lớn người dân Iran là theo Hồi giáo, với đa số là người Shia, một nhóm nhỏ theo dòng Hồi giáo Sunni hoặc là những tôn giáo thiểu số. Và Iran dòng Hồi giáo Shia thì đối đầu với nhóm còn lại. Tóm lại thì Iran không phải là một nhóm dân tộc đơn nhất mà là một tập hợp những cộng đồng đa dạng. Họ cùng chia sẻ quốc tịch Iran
Cùng sống trong một đất nước giàu bản sắc lịch sử và văn hóa lâu đời ở Tây Á, từ người Ba Tư chiếm đa số đến những nhóm thiểu số với những ngôn ngữ và những tập quán riêng biệt. Và hơn 90 triệu người Iran ấy đang có mức thu nhập bình quân như thế nào? Iran nhiều tài nguyên nhưng mà người dân của họ thì chưa chắc đã giàu đâu. Theo dữ liệu mới nhất từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF năm 2026, thì GDP của Iran vào khoảng chưa đầy 400 tỷ đô và thu nhập bình quân đầu người chỉ ở mức 4.250 đô la Mỹ một người một năm, tức là khoảng 110 triệu Việt Nam đồng một năm. Nghe thì có vẻ không thấp, tuy nhiên cái điều quan trọng là lạm phát ở Iran nó đang nhảy múa và nó đang phá đảo. Năm 2025, lạm phát lên đến khoảng gần 50%, thậm chí có lúc lên đến 60%. Đồng tiền nội địa của Iran được gọi là đồng rial, nó mất giá kinh hoàng. Nghĩa là một cái bánh mì, một ly cà phê ở thủ đô Tehran, giá cả sẽ nhảy múa chỉ trong có vài tháng. Và tất nhiên lúc đó lương làm sao điều chỉnh cho nó kịp. Tại sao lại như vậy ư? Tại vì địa lý cũng đóng vai trò lớn. Iran nằm ở Trung Đông nên thường xuyên bị ảnh hưởng bởi xung đột địa chính trị. Từ năm 1979, sau cuộc cách mạng Hồi giáo, Iran bị Mỹ và phương Tây trừng phạt vì chương trình hạt nhân và hỗ trợ các nhóm vũ trang. Những lệnh cấm vận này chặn Iran tiếp cận công nghệ, chặn tiếp cận đầu tư nước ngoài và bán dầu tự do. Kết quả là kinh tế gần như là phụ thuộc hoàn toàn vào dầu mỏ, nhưng xuất khẩu bị giảm mạnh. Gần đây thì có biểu tình lớn nổ ra dẫn đến chính phủ cắt Internet toàn quốc và một lần nữa lại gây ra thiệt hại. Người dân nghèo tăng lên, thất nghiệp thanh niên cũng tăng lên. Bây giờ hãy so sánh với Việt Nam. Năm 2026, theo Quỹ tiền tệ quốc tế, tức là cùng cái nguồn thống kê với Iran, thì thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam là nhỉnh 5.000 đô la Mỹ, trong khi Việt Nam chúng ta đông dân hơn họ. Nghĩa là về mặt con số thì Việt Nam chúng ta đang sống thoải mái hơn Iran, và về mặt áp lực cuộc sống thì chắc chắn là cũng thoải mái hơn so với Iran. Tại sao lại như vậy ư? Tại vì địa lý cũng giúp chúng ta một phần. Vị trí Đông Nam Á gần Trung Quốc, công xưởng của thế giới, cũng giúp chúng ta thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Chúng ta có 16 hiệp định thương mại tự do và đang bổ sung thêm, xuất khẩu rất là mạnh mẽ, điện thoại, dệt may, cà phê. Iran thì bị cô lập, xuất khẩu chủ yếu là dầu thô sang Trung Quốc, ít đa dạng. Quản lý kinh tế cũng khác, Việt Nam cải cách mở cửa, kiểm soát lạm phát rất tốt. Iran thì quản trị yếu, phụ thuộc vào dầu và xung đột chính trị làm nền kinh tế của họ phập phù. Và cái nguyên nhân khiến Iran dù bán rất nhiều dầu nhưng khó giàu chính là vị trí địa lý và chính tài nguyên của họ. Đó là gì? Khi cái giá dầu cao thì có tiền nhanh, nhưng cũng dễ bị cấm vận, dễ phụ thuộc vào dầu, kinh tế khó đa dạng và luôn bị các cường quốc soi vào đúng chỗ hiểm nhất. Iran vì thế trở thành ví dụ điển hình của một đất nước. Đất thì khô nhưng dưới lòng đất là vàng đen, đủ nuôi cả một nền kinh tế và cũng kéo theo hàng loạt những xung đột bất ổn. Điều quan trọng hơn cả, ở Việt Nam chúng ta vận hành kinh tế một kiểu, còn Iran vận hành kinh tế theo một kiểu khác. Ai đang quản lý Iran? Ai đang quản lý nền kinh tế của Iran? Thực sự thì Iran có một cách quản lý nền kinh tế rất độc đáo. Ở đây không nói đến việc đúng hay là sai, hoặc tích cực hay là tiêu cực. Trụ cột đầu tiên chính là lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran. Trên danh nghĩa đây là một lực lượng quân sự, nhưng trên thực tế đây trở thành một siêu tập đoàn kinh tế. Họ hiện diện từ xây dựng hạ tầng, dầu khí, vận hành cảng biển cho đến tổ chức xuất khẩu dầu để theo các những kênh mà tránh lệnh cấm vận. Điểm then chốt đó là lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran trung thành trực tiếp với giáo chủ tối cao, chứ không chịu sự chi phối của tổng thống hay nội các. Điều đó khiến họ vừa có sức mạnh vũ lực, vừa nắm những mạch tiền quan trọng nhất của kinh tế Iran. Bên cạnh đó là hệ thống những boniat, tức là các cái quỹ kinh tế mang danh nghĩa tôn giáo và từ thiện. Trên giấy tờ nó được lập ra để giúp người nghèo, những cái gia đình hay là những cái hoạt động xã hội. Nhưng mà trong thực tế thì nhiều cái quỹ này sở hữu đất đai, nhà máy, doanh nghiệp lớn và hoạt động gần như ngoài tầm giám sát tài chính bình thường. Họ không phải công bố báo cáo tài chính minh bạch như doanh nghiệp tư nhân hay cơ quan nhà nước. Tiền đi đâu, dùng thế nào, về bản chất thì chỉ có những lãnh đạo tôn giáo cao nhất nắm rõ, còn nhiều người thì không biết thông tin. Như vậy bản chất thì giáo chủ tối cao chính là người định hướng chiến lược về kinh tế của Iran cũng như chính trị của Iran. Iran gần gũi với ai, đối đầu với ai hay mở đóng cửa với thế giới. Tổng thống và chính phủ chịu trách nhiệm điều hành kinh tế hàng ngày, ngân sách, lạm phát cho đến chính sách xã hội, nhưng chỉ trong khuôn khổ được cấp phép. Cái phần quan trọng nhất, đặc biệt là dầu khí, hạ tầng và chiến lược lại nằm trong tay của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo. Đúng là Iran thu được nhiều tiền từ bán dầu, nhưng một quốc gia mà phải chi quá nhiều cho quân sự thì tiền và những hoạt động khác cũng chẳng thấm là bao. Một phần lớn nguồn thu được ưu tiên cho quân sự, an ninh và những tổ chức gắn chặt với hệ thống tôn giáo ở Iran. Thêm vào đó, những lệnh cấm vận như đã nói cũng là một sự ràng buộc. Kết quả là Iran vẫn có đủ nguồn lực để tồn tại và duy trì, nhưng người dân thì phải gánh lạm phát cao, đồng tiền mất giá và sức sống bị bào mòn, cuộc sống trở nên khó khăn hơn. Và như vậy, nhiều giàu không đồng nghĩa với giàu có. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị,
bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.